Tài liệu cuộc họp ở châu Âu xác nhận lại một lần nữa. Thẩm công tử, muộn thế này rồi. Muốn đi đâu? Đôi mắt này, xương chân mày này, lần đầu tiên tôi nhìn thấy. Đã muốn giấu chúng đi rồi, chỉ để một mình tôi ngắm. Lục Kiều Diễn, ai nói là tôi muốn trốn chứ? Thẩm Ngạn Chu, anh dám? Cậu tỉnh rồi, anh điên rồi à? Thẩm Ngạn Chu, anh dám chơi ngược lại tôi một vố sao? Là cậu bắt cóc tôi tới đây. Lục tổng, chẳng lẽ cậu tưởng rằng quyền chủ động luôn nằm trong tay cậu ư? Tôi thích anh 3 năm rồi. Tôi là muốn có được anh, chứ không phải bị anh đối xử thế này. Đừng giả vờ nữa, Lục Kiều Diễn. Có phải cha tôi phái cậu đến giám sát tôi đúng không? Phải thì đã sao? Vậy giờ cậu tính là gì? Một bên nhận lệnh giám sát tôi, một bên lại nói thích tôi, còn muốn tôi. Hay là cậu làm người tình của tôi đi, cũng để tôi dễ ăn nói với cha mình. Anh mơ đi, tôi, Lục Kiều Diễn, tuyệt đối không bao giờ làm kẻ hầu người hạ cho kẻ khác. Chết tiệt, kế hoạch bị đảo lộn hết rồi. Đại ca hôm nay sao lại nóng giận thế nhỉ? Anh ta là trưởng tử nhà họ Thẩm, là một bước đi để lại hậu họa khôn lường. Thẩm tiên sinh, nhiệm vụ này tôi xin phép chấm dứt. Tiền bồi thường hợp đồng là 10 triệu tệ. Không đi được thì kéo hắn xuống nước cùng. Tôi muốn cho bọn họ biết tôi, Lục Kiều Diễn, không phải kẻ dễ chọc vào. Anh ta vẫn chưa đi sao? Thẩm Yến Tử, sao anh vẫn còn ở nhà tôi? Bình nóng lạnh nhà cậu dùng tốt đấy. Đang nhìn gì thế? Xem chăm chú đến vậy. Là một người rất quan trọng à? Duy chỉ có cái này không được động vào. Tất cả những thứ còn lại đều tùy ý anh. Có lạnh không? Thẩm công tử, có muốn thử cùng tôi không? Kỹ năng bắn súng của cậu rất tốt. Cậu cũng rất tuyệt.
Có phải tâm ý của anh cũng giống tôi không? Lục Kiều Diễn, miếng mồi béo bở ở bến cảng kia một mình cậu nuốt trọn. Em là không thích hợp nhỉ? Đồ tôi đã ăn rồi thì chưa có ai đủ tư cách đụng vào. Người trẻ tuổi không biết quy củ, sớm muộn gì cũng vấp ngã thôi. Đúng vậy. Ghen tị thì cứ nói thẳng ra, không cần phải lấy quy củ ra để nói chuyện. Đó là Thẩm công tử của thế gia tài phiệt lớn nhất. Anh ta đến đây làm gì? Xin lỗi vì đã đến muộn. Chưa nói với các vị, tối nay tôi là bạn đồng hành nam của cậu ấy. Nghe nói ông có ý kiến với chuyện làm ăn ở bến cảng của Kiều Diễn. Hay là nói với tôi xem nào? Thẩm công tử, không dám, không dám. Vừa nãy tại sao anh lại giúp tôi? Thấy ngứa mắt bọn họ thôi. Không ngờ tôi đường đường là đại ca xã hội đen, lại có người đứng ra bảo vệ tôi. Thẩm Ngạn Từ, Thẩm Ngạn Từ, đừng đi. Đến nhà rồi, Lục tổng. Vừa nãy trên xe cậu đã nói mớ 3 lần liền. Tôi đã nói gì? Cậu nói cậu thích tôi, không thể nào. Tôi không có. Vị đại lão mặt lạnh này, sau khi say rượu lại ngoan thế này. Đại ca, không xong rồi, chuyện làm ăn ở bến cảng bị hất tay trên rồi. Cái gì? Ai làm chứ? Là Thẩm Quốc Trương ạ. Còn một chuyện nữa, đại ca, người đi ký hợp đồng là Thẩm công tử, anh phải cẩn thận một chút. Tôi biết rồi. Chuyện ở bến cảng anh có biết không? Trên hợp đồng ký tên của anh đấy. Cha anh thiết kế cướp hàng của tôi, anh phụ trách ký tên. Từ đầu đến cuối, hai cha con anh đều đang hợp tác. Hợp đồng đúng là tôi ký, nhưng cái bẫy này không phải tôi bày ra. Có gì khác nhau sao? Vậy còn cậu thì sao, Lục Kiều Diễn? Cậu có bao nhiêu phần thật lòng? Bữa tiệc tối 3 năm trước, cậu tiếp cận tôi là vì người phụ nữ trong bức ảnh của cậu à? Anh đừng nhắc đến cô ấy. Anh có tư cách gì chứ? Vậy nhắc đến 3 năm trước, cậu tiếp cận tôi, ít nhiều là để điều tra chuyện của chị gái cậu đúng không? Tôi điều tra anh là vì chuyện của chị tôi, không sai. Nhưng anh ngay từ đầu đã biết chuyện này. Thế mà anh chưa từng hỏi tôi lấy một câu. Anh cũng coi tôi là quân cờ của anh sao? Chúng ta dừng lại ở đây thôi. Dọn ra khỏi nhà tôi đi. Em trai, đó chính là con trai của chủ thuê chị, Thẩm công tử. Bệnh nhân Lục Tình bị chấn động não mức độ trung bình, mất trí nhớ, cần tĩnh dưỡng và chăm sóc lâu dài. Xe đã bị người ta động tay động chân. Nhưng thế lực của nhà họ Thẩm quá lớn, không thể điều tra được gì. Tôi phải leo lên vị trí đủ cao, cao đến mức có tư cách nói chuyện với nhà họ Thẩm, cao đến mức bàn tay nhà họ Thẩm không thể che lấp được tôi, cao đến mức có thể điều tra ra kẻ nào đã ra tay với chị tôi. Anh là ai? Giang Lâm. Trước đây từng làm cùng một cơ sở y tế với chị, từng làm tình nguyện viên. Cô ấy là người lương thiện nhất tôi từng gặp. Cậu sống ở đâu? Tôi đưa cậu về nhà. Con còn muốn bảo vệ Lục Kiều Diễn đến bao giờ nữa? Gánh chịu đống hỗn độn ở bến cảng mất 20 triệu tệ. Con vẫn chưa nhìn rõ tình thế sao? Vậy ông cũng không thể hủy hoại cậu ấy. Không hủy hoại cậu ta à? Điểm yếu lớn nhất của con chính là cậu ta. Cha cho con hai lựa chọn cuối cùng: tự tay hủy bỏ dự án cắt đứt hoàn toàn điểm yếu. Nếu con không chịu, ta sẽ trực tiếp ra tay trừ khử Lục Kiều Diễn.
Ông đang dùng Lục Kiều Diễn để ép tôi chọn phe sao? Người thừa kế nhà họ Thẩm không thể có điểm yếu. Thợ săn mềm lòng sớm muộn gì cũng bị con mồi phản phệ. Dù thế nào đi nữa, tôi cũng sẽ không động vào cậu ấy. Con không làm được kẻ ác, vậy thì ta làm thay con. Tài khoản đều bị phong tỏa hết rồi, không thoát ra được. Anh Diễn, nhà họ Thẩm rõ ràng là muốn dồn chúng ta vào đường cùng. Tôi sẽ nghĩ cách. Tối nay có một bữa tiệc tối, cậu đi cùng tôi nhé. Có vài đối tác của nhà họ Giang muốn giới thiệu cho cậu quen biết. Điều kiện của anh là gì? Trên đời này không có sự giúp đỡ nào là miễn phí cả. Cậu sẽ biết thôi. Cậu thà chấp nhận sự giúp đỡ của người ngoài, cũng không thèm đến tìm tôi sao? Đến tìm anh ư? Để tiếp tục nhảy vào cái bẫy lấy lòng của anh à? Cậu ấy hiện giờ là đối tác của tôi. Thẩm tiên sinh, xin anh tự trọng cho. Vì muốn giận dỗi với tôi mà chấp nhận sự bố thí à? Cậu như vậy chẳng phải quá rẻ rúng rồi sao? Thế vẫn còn tốt hơn kẻ cao cao tại thượng như anh. Tự cho mình là đúng mà tính toán mưu mô. Tôi cũng có thể giúp cậu mà. Đi thôi. Cậu chỉ có thể là của tôi. Kẻ khác đừng hòng chạm vào cậu. Xuống xe. Đi theo tôi. Thẩm tổng, tránh ra. Hãy tin tôi một lần này thôi. Tất cả tổn thất của cậu, tôi có thể giúp cậu lật ngược thế cờ. Lật ngược thế cờ sao? Tất cả nghịch cảnh hôm nay của tôi chẳng phải đều do một tay nhà họ Thẩm các người gây ra à? Giờ lại tới đây nói muốn giúp tôi. Anh không thấy nực cười sao? Anh phát điên gì hả? Tôi biết tôi sai rồi. Tôi đã giấu cậu. Cha tôi đã tính kế cậu, bắt cậu phải tự mình gánh chịu mọi hậu quả. Tôi sẽ giúp cậu lấy lại tất cả. Cậu có thể đừng đi cùng người khác được không? Không cần. Tôi tự có cách của mình. Thẩm Ngạn Từ, tôi ghét nhất là bị lợi dụng. Tránh ra. Tôi không muốn nói lại lần thứ hai. Giờ cậu ấy còn không thèm bố thí cái nhìn nào cho tôi nữa rồi. Thẩm công tử, tối nay ở bến cảng có mai phục. Lục Kiều Diễn đi cùng Giang Lâm kiểm tra, nghiệm thu vật tư, có nguy hiểm. Lái xe nhanh đến bến cảng đi. Lô vật tư này rất quan trọng. Kiều Diễn, làm phiền cậu rồi. Việc trong phận sự thôi. Sao anh lại không biết tự trân trọng bản thân mình như thế chứ? Lần này tôi thực sự không tính kế cậu. Có thể nào cho tôi thêm một cơ hội nữa được không? Thẩm Ngạn Từ, cố lên, đừng ngủ. Liệu tôi có không gượng nổi nữa không? Đừng nghĩ ngợi lung tung nữa. Để tránh làm động đến vết thương, ngậm miệng lại đi, đừng nói nữa. Không cho phép anh rời đi. Tôi vẫn chưa tha thứ cho anh đâu, nghe thấy chưa? Nếu anh cứ thế mà ra đi, cả đời này tôi cũng không tha thứ cho anh đâu. Tỉnh rồi sao? Đi gọi bác sĩ vào đây. Vết thương đừng có cử động lung tung. Đừng đi. Vết thương đau quá. Giờ mới biết đau à? Lúc tự mình đỡ nhát dao sao không sợ đau đi.
Qua nhau rồi, sau này đừng có làm chuyện ngốc nghếch nữa. Không hòa nổi đâu. Lục Kiều Diễn, vừa nay có phải cậu rất lo lắng cho tôi đúng không? Thẩm Ngạn Tử, đây là ở bệnh viện đấy, anh có thể nghiêm túc một chút được, tự mình ăn đi. Phải làm sao đây, vết thương đau quá. Cánh tay cũng đau nữa. Cánh tay anh có bị thương đâu chứ? Có người thật là nhẫn tâm quá đi. Đỡ giao hộ xong đến cả bát cháo cũng không thèm đút cho. Tôi không sao đâu, đợi cánh tay tôi khỏe lại rồi tự ăn. Dù sao không ăn cơm cũng chẳng chết đói được đâu mà. Há miệng ra nào. Ngon quá đi mất. Chậm thôi, sao thế? Vẫn cần tôi đút cho nữa à? Ngon không? Mê mơ, tính khí thật là xấu, thật là đáng yêu. Lục Kiều Diễn, mày bình tĩnh một chút đi. Lục tiên sinh, vết thương của cậu ấy đêm qua lại chảy máu, thế mà vẫn khăng khăng đòi đến đại thiếu gia. Diễn kịch thấy đủ chưa? Người hầu, bác sĩ, anh muốn thứ gì mà không có chứ? Nhất định phải đến chặn trước cửa nhà tôi để hành hạ tôi sao? Thứ khác tôi đều không cần. Thẩm tiên sinh, nghịch ngợm. Tôi sợ ở một mình lắm. Cậu phải chịu trách nhiệm đấy. Kiều Diễn, tôi không còn nơi nào để đi nữa rồi. Anh thế này là chơi ăn vạ rồi đấy. Nhưng tôi lại chẳng có cách nào với anh cả. Vết thương lại đang nóng lên rồi này. Đã bảo anh về tĩnh dưỡng sớm đi rồi. Cứ thích ăn vạ ở chỗ tôi. Cậu nhẹ tay chút đi. Dù sao cậu cũng mềm lòng mà. Không nỡ đẩy tôi ra đâu. Đừng động đậy, tôi bôi thuốc lại cho anh. Đường là Lục tổng. Tay sao cứ run rẩy suốt thế? Buông tay ra đi, vết thương sẽ bị rách đấy. Nằm im cho tôi. Cứ không chịu nằm im đấy. Đồ điên, vết thương đau đến mức này rồi mà còn dám nghịch lừa. Biết thế gọi đồ ăn ngoài cho xong, thật là... Sáng sớm đã bận rộn làm bữa sáng cho tôi rồi. Trứng ốp lết lại bị cháy rồi kìa. Có cần tôi dạy cậu không? Anh tránh xa ra chút đi. Tránh xa tôi ra chút. Vết thương chưa lành. Sao lại đau nữa rồi? Tôi không sao. Tựa vào một lát là ổn thôi. Đây là hợp đồng của một dự án khác. Là phần bồi thường của tôi cho bến cảng. Lợi nhuận của nó lớn hơn dự án bến cảng nhiều. Đầu tư vào người cậu rất xứng đáng. Tôi đã tốn bao công sức, chỉ muốn giữ cậu lại bên cạnh mình. Thu lại mấy trò này của anh đi. Thẩm Ngạn Tử, đừng coi tôi là con mồi thích đùa giỡn thế nào cũng được. Thấy tôi bị thương, cậu có đau lòng không? Anh đang cố ý khơi gợi cảm xúc của tôi đấy à? Người khó chịu sẽ là anh đấy. Sau này không được phép làm tổn thương bản thân nữa. Chiếc áo này là của tôi mà. Gần giống thôi, cái nào cũng màu đen cả. Không giống nhau đâu. Chiếc của anh có hoa văn chìm ở cổ tay áo. Chiếc này không có. Mặc vào mất rồi. Cởi ra mau, không cởi. Cậu mặc áo sơ mi của tôi suốt mấy tháng trời. Tôi mới chỉ mặc của cậu có một lần thôi đấy. Không công bằng chút nào. Cậu mặc áo sơ mi của tôi đi ngủ. Có phải là vì nhớ tôi không? Không phải, là vì chất liệu của chiếc đó tốt thôi. Chiếc đó là do tôi đặt may bằng vài sợi bông nguyên chất ở London đấy. Nếu cậu thích thì lần tới đi tôi sẽ may thêm vài chiếc nữa. Cứ cất trong tủ quần áo của cậu, không cần phải lén lút mặc đâu. Ai lén lút mặc chứ? Lần trước anh nói vết thương đau. Lần trước nữa thì bảo gặp ác mộng. Lần này là vì lý do gì đây? Không có lý do gì cả. Chỉ là muốn ngủ ở đây thôi. Còn đau không? Đã sớm hết đau rồi. Vậy sao lần nào anh cũng bảo đau? Bởi vì mỗi lần nói đau, trong mắt cậu đều là dáng vẻ xót thương tôi mà tôi muốn nhìn thấy nhất. Có phải con lại ra ngoài chơi bời lêu lồng với Lục Kiều Diễn nữa không? Không bằng gia quy, không biết liêm sỉ.
Ta giới hạn cho con trong vòng 3 ngày phải lập tức cút về nhà, ngoan ngoãn đính hôn với tiểu thư nhà họ Lâm, cắt đứt hoàn toàn quá khứ trước đây. Con biết rồi. Lần này không thể để cậu ấy bị tổn thương nữa. Tỉnh dậy sớm thế, đến dâu cũng lời cạo nữa à? Thức dậy sớm nhưng lời động tay động chân thôi mà. Đừng cử động, cậu sức già sẽ đau đấy. Cậu xưa nay vốn không thích làm những việc lặt vặt này mà, làm cho anh chưa từng thấy phiền phức bao giờ. Cậu nói xem, chúng ta có thể mãi mãi ở bên nhau thế này không? Đừng nghĩ ngợi lung tung nữa. Sống tốt những ngày tháng hiện tại là đủ rồi. Đúng vậy, đợi công ty cậu bận xong, bên tôi giải quyết xong chuyện. Chúng ta sẽ đi du lịch không? Chỉ có hai chúng ta thôi, được chứ? Đều nghe theo anh cả. Điện thoại từ gia đình à? Chỉ là chút chuyện gia đình thôi, để tôi nghe máy một lát. Mau quay lại nhé. Đợi đã, đừng vội đi mà. Hôm nay sao lại cuốn người thế này? Có phải anh đang giấu tôi chuyện gì không? Có thể có chuyện gì được chứ? Chỉ là muốn ôm cậu lâu hơn một chút thôi không được sao? Quả nhiên vẫn là rời đi rồi. Thẩm Ngạn Từ, tối nay anh liên tục nhìn điện thoại. Rốt cuộc là đang đợi ai thế? Chỉ là xem thời gian thôi, anh đâu phải đang xem thời gian. Rõ ràng là đang đợi người đó. Cậu ấy không đến nên suốt buổi anh cứ hồn siêu phách lạc. Cậu ấy rốt cuộc là người thế nào? Nhìn bề ngoài thì hung dữ, vẻ ngoài mạnh mẽ lại lạnh lùng cứng rắn, nhưng thực chất lại rất dễ xù lông và xấu hổ, trông có vẻ sát phạt quyết đoán. Nhưng riêng tư lại dịu dàng, chu đáo và mềm lòng. Sẽ kiên nhẫn chiên trứng cho tôi. Cậu ấy luôn ghi nhớ những vết thương cũ của tôi. Tôi chỉ tùy tiện nói đau, cậu ấy lại lần nào cũng để tâm và chiều chuộng. Tôi cứ luôn mượn chút ích kỷ này để thăm đến sự dịu dàng của cậu ấy. Anh xưa nay chưa từng nói nhiều lời thật lòng như thế với người khác. Chỉ là người trong lòng anh có biết tất cả những điều này không? Thẩm công tử sắp quyết định chuyện liên hôn rồi. Tư tình chẳng qua chỉ là trò tiêu khiển nhất thời mà thôi. Chúc mừng Thẩm công tử hỷ kết lương duyên. Tôi không tiện làm phiền nữa. Lục Kiều Diễn, cậu đứng lại đó cho tôi. Cậu không cần phải diễn trò chúc phúc đó với tôi. Tôi nghe mà thấy khó chịu lắm. Vậy anh muốn tôi phải nói thế nào đây? Đứng trước mặt tất cả mọi người chất vấn anh à? Tôi không có tư cách đó. Tôi không hề muốn liên hôn. Tôi và nhà họ Lâm chỉ là đang diễn kịch để lừa trưởng bối thôi. Cuối tháng này khi hợp tác kết thúc sẽ hoàn toàn vô hiệu. Tất cả đều là giả. Tôi không nói cho cậu biết, một là sợ cậu nghĩ nhiều rồi tức giận, sợ cậu hiểu lầm là tôi muốn từ bỏ chuyện, hai là tôi không dám cứng đối cứng với cha tôi sợ ông ấy sẽ giận lây rồi làm ảnh hưởng đến cậu và sự nghiệp của tôi. Chỉ muốn tự mình gánh vác để bảo vệ cậu. Sự bảo vệ này của anh lại là một kiểu không tin tưởng khác. Anh cứ luôn nghĩ rằng tôi cần được cái gì cũng tự mình gánh vác. Tôi cũng có thể gánh vác, cũng có thể giải quyết mọi rắc rối cho anh. Thứ tôi muốn là được đứng kề vai sát, không phải bị anh giấu giếm rồi che chở. Tôi không nghĩ được nhiều như thế. Tôi chỉ là quá sợ mất cậu thôi. Sau này có rắc rối gì thì cứ bảo tôi biết. Chúng ta cùng nhau đối mặt. Hai đứa đang làm cái gì ở đây thế? Giữa bữa tiệc danh gia vọng tộc, trước bao con mắt con lại công nhiên dây dưa với một kẻ lăn lộn trong bóng tối, một kẻ thuộc giới xã hội đen không thể đưa ra ánh sáng, là muốn hủy hoại hoàn toàn nhà họ Thẩm, danh tiếng cơ nghiệp trăm năm nay sao? Cậu ấy không phải là người không thể lộ diện. Lục Kiều Diễn tự tay gây dựng nên đế chế thương nghiệp, hành sự quang minh lỗi lạc, còn sạch sẽ hơn nhiều so với những kẻ ngụy quân tử ngoài kia. Cậu ấy là người con tự nguyện lựa chọn. Ngu xuẩn đến tột cùng. Nó đang lợi dụng các mối quan hệ của nhà họ. Kẻ lăn lộn trong giới giang hồ là loại bạc tình bạc nghĩa nhất. Cậu ấy không có lỗi gì cả. Cả đời ông trong mắt chỉ có lợi ích, thể diện và sự thắng thua của gia tộc. Chưa từng hỏi tôi thực sự muốn điều gì. Tất cả mọi người đều tính kế tôi, lợi dụng. Chỉ có cậu ấy đã cho tôi sự chân thành và ấm áp duy nhất trong cuộc đời. Được rồi, nếu con đã cứ mãi mê muội không tỉnh ngộ như thế, vậy thì cấm túc để tự kiểm điểm đi.
Xịt, đừng lên tiếng. Bên ngoài biệt thự mới tăng cường thêm 2 lớp bảo an. Tôi là canh lúc đổi gác trống để lèn vào đây đấy. Thời gian của chúng ta có rất ít. Cầm lấy đi, đây là thứ trước kia anh đã âm thầm ủy thác cho tôi. Dự án đi kèm với cậu đến cả cái này cũng lấy được rồi sao? Dự án này lợi nhuận đã tăng gấp 4 lần rồi. Tôi đem cả vốn lẫn lời trả lại hết cho anh. Ngày mai cha anh ép anh phải bày tỏ thái độ. Đây chính là chỗ dựa của anh, cũng là minh chứng rõ ràng nhất cho tình yêu đánh cược tất cả mọi thứ của tôi dành cho anh. Quay mặt lại đây, để tôi nhìn kỹ anh một chút. Lục Kiều Diễn, cậu điên thật rồi. Vì tôi mà lại tự đặt mình vào tình thế nguy hiểm thế này sao? Chỉ cần tôi còn thở, nhà họ Thẩm sẽ không thể trói buộc được anh. Đừng đi. Anh Từ, đừng bướng mình nữa. Bên ngoài đều là tai mắt cả đấy. Tôi không sợ, cậu đã cho tôi dũng khí để chống lại tất cả rồi. Cho dù chỉ có 1 tiếng đồng hồ, cầu xin cậu hãy ở lại bên tôi được không? Được, tôi không đi. Sếp Thẩm, dự án bến cảng mà các vị khăng khăng thúc tiến kia đã thua lỗ nặng nề trong 3 quý liên tiếp rồi. Nhà họ Lâm chúng tôi không phải là tổ chức từ thiện. Khoản thua lỗ mà Lâm Đồng lo lắng là bắt nguồn từ phương thức vận hành cũ kỹ của Thẩm thị. Đây là báo cáo vận hành thực tế cả năm của bến cảng phía Đông, với lợi nhuận tăng 400%. Chuyện này không thể nào. Đơn vị vận hành thực tế của bến cảng phía Đông là tập đoàn Kiêu Hành. Người chịu trách nhiệm là Lục Kiều Diễn. Cậu ấy là người duy nhất gánh vác mảng kinh doanh bến cảng của Thẩm, cũng chính là người mà tất cả các vị ở đây đều có trong vòng 1 năm đã bù đắp được đống nợ xấu suốt 3 năm qua của Thẩm thị. Biến nó giờ các vị còn muốn bàn về chuyện lo ngại nữa không? Con dám mang thể diện của Thẩm thị ra trước mọi người để đánh cược cho tương lai của một người ngoài sao? Con có biết hậu quả là gì không? Điều này có nghĩa là Thẩm thị vẫn còn đường sống, và cũng có nghĩa là con không cần phải dựa vào sự sắp đặt của cha nữa để chứng minh giá trị của bản thân mình. Lục Kiều Diễn cũng thế. Thưa cha, là do tầm nhìn và phương thức dùng người cũ kỹ mà chúng ta đến lúc phải thay đổi lâu nay. Cậu ấy không hề cố ý chứng minh bản thân, mà là do bản thân cậu ấy có năng lực đủ mạnh, tự dựa vào thực lực để đứng vững gót chân. Là trước đây chúng ta nhìn người có phần phiến diện thôi. Bảo cậu ta đến gặp ta. Việc giải tỏa bến cảng cũ ở phía tây thành phố bị đứt gãy nguồn vốn. Một đống hỗn độn thối nát ở khu phố sầm uất, không ai cho cậu ta thời hạn nửa năm để vực dậy nó. Cửa lớn nhà họ Thẩm sẽ rộng mở chào đón. Nếu không làm được, hai đứa phải chia tay. Thưa cha. Tôi nhận. Cậu dựa vào cái gì? Dựa vào vận mệnh của tôi. Dựa vào việc anh ấy tin tôi. Dù thế nào đi nữa, phê duyệt của mọi kênh đều phải được thông qua cho tôi. Ai dám cản dự án của tôi, tự gánh lấy hậu quả. Tôi có mối quan hệ thượng lưu, có thể dẹp yên mọi rào cản sóng gió của các tầng lớp trong ngành. Tất cả các ải phê duyệt từng làm nghẽn dự án, tôi đều đã đả thông hết rồi. Anh đã bắt kiệt mối quan hệ quý giá nhất ở mọi tầng lớp của mình. Đây là quân bài tẩy mà anh chưa bao giờ muốn sử dụng. Là đường lui cuối cùng của anh. Tôi chưa bao giờ có đường lui. Đường lui của tôi từ trước đến nay chỉ có mình cậu. Thẩm tổng luôn là chỗ dựa cho tôi. Cái giá phải trả quá lớn rồi. Tôi không cần bất kỳ sự bù đắp nào của cậu. Bản thân Lục Kiều Diễn thuộc về Thẩm Ngạn Từ. Tối nay tôi muốn thu một chút thủ la độc quyền. Lục Kiều Diễn, cậu thật sự nghĩ nhà họ Thẩm vô tội sao? Đây là tài liệu trước khi chị cậu qua đời. Bản ghi chép chuyển khoản của ngân hàng ngầm nhà họ Thẩm. Những gì anh tra được tôi đã biết từ 3 tháng trước rồi. Khoản tiền đó là đi vòng qua cha Thẩm, do cổ đông nội bộ của tập đoàn Thẩm thị tự ý thao túng, không liên quan gì đến nhà họ Thẩm cả. Thẩm Ngạn từ đầu đến cuối đều là người ngoài cuộc. Cậu đã biết từ lâu rồi. Vậy thì anh ta vẫn có liên quan đến nhà họ Thẩm. Cậu không cảm thấy ghê tởm sao?
Tôi tiếp cận anh ấy đúng là vì anh ấy họ Thẩm, nhưng tôi ở lại là vì anh ấy vô tội. Còn anh, Giang Lâm, anh tốn công tốn sức điều tra những thứ này rốt cuộc là vì cái gì? Lục Kiều Diễn, chẳng lẽ cậu không nhận ra ư? Nhận ra cái gì? Tôi thừa nhận tôi quan tâm đến em. Hạn ngạch nhập khẩu Thẩm Ngạn Từ có thể cho em, tài nguyên thương mại tôi cũng có thể cho, chỉ cần em sẵn sàng đứng bên cạnh chứ không phải bên cạnh anh ta. Nhưng em đã không làm vậy, em chọn anh ta. Lão Tống, tiễn khách. Cậu sẽ phải hối hận đấy. Lục Kiều Diễn, bây giờ tôi chỉ muốn biết một chuyện. Cậu đối với tôi rốt cuộc có phải là chân thành đối đãi, hay là bởi vì tôi là con đường gần nhất để cậu chạm tới sự thật, và cũng là con đường đơn độc nhất? Thẩm Ngạn Từ, chẳng lẽ anh lại không rõ sao? Tôi không tin. Nếu cậu đã thích đạo lý đến vậy, thì hạn ngạch nhập khẩu của Giang Lâm bắt đầu từ ngày mai toàn bộ sẽ bị dừng lại. Không cần thiết phải vậy chứ. Thật ra Giang Lâm cũng không làm sai điều gì. Làm ăn ra làm ăn, anh đừng tùy hứng như vậy. Anh ta mà cũng dám ao tưởng sao? Còn nữa, sau này bớt mặc loại áo sơ mi đen thu hút người khác thế này đi. Tôi không thích người khác cứ dán mắt vào cậu. Đây chỉ là một chiếc áo sơ mi đen bình thường nhất thôi mà. Anh đừng có vô lý kiếm chuyện. Không, chỉ cần là mặc trên người cậu thì nó đều thu hút người khác cả. Thật muốn nhốt cậu lại để chỉ có một mình tôi được ở bên cạnh thôi. Đúng rồi, tôi phải đi châu Âu một chuyến. Công ty có việc bận. Đi đường cẩn thận nhé. Đi đây. Về sớm nhé. Yên tâm đi. Tôi đợi anh. Tiếp tục đi, quý khách của lô thép này không đúng. Trả lại toàn bộ đi. Dự án phía tây thành phố không được để xảy ra bất kỳ sai sót nào. Mấy ngày trước có người đến tìm mẹ, là thuộc hạ cũ của cha con, hỏi về Lục Tình, hỏi về chứng cứ. Năm đó là mẹ đã liên lụy đến cô ấy. Mẹ đừng lo lắng. Không phải lỗi của mẹ đâu. Chuyện của Lục Tình con nhất định sẽ điều tra ra chân tướng. Được. Thẩm tiên sinh có việc gì sao? Mấy ngày trước ông đến viện dưỡng lão tìm mẹ tôi, giờ hỏi về chuyện cũ của Lục Tình. Hứa tiên sinh, ông đang sợ cái gì vậy? Thẩm tiên sinh, tôi chỉ là đến thăm lão phu nhân, những chuyện khác tôi hoàn toàn không biết gì hết. Tôi nghe không hiểu. 3 năm trước, Lục Tình đã phát hiện ra lỗ hổng số sách của ông. Một ngày trước khi Lục Tình gặp chuyện, ông đã tự ý dùng tài khoản công chuyển 200.000 tệ cho một người lạ tên Trầm công tử. Đây chỉ là chúng tôi còn có việc cúp máy trước đây. Thẩm Ngạn Từ, anh có biết bây giờ là mấy giờ rồi không? 1 giờ sáng rồi đấy. Sao thế? Nhớ tôi rồi à? Chẳng phải là do anh gửi ảnh trước sao? Anh cố ý đúng không? Dù sao em cũng không có ở đây. Xa như vậy em đâu quản được anh. Em đang ở bên ngoài. Đợi em về nhé, được không? Đợi em. Anh Từ, đến giờ thức dậy đi làm rồi, nhớ anh.
Còn học được cả cách trêu ghẹo ngược lại nữa à? Anh Từ, đến giờ thức dậy đi làm rồi, nhớ anh. Đoạn ghi âm em vừa gửi, anh trả lời nhanh thế. Có phải là vừa mới tỉnh giấc không? Sáng sớm ra đã cho anh một bất ngờ lớn thế này. Em vừa từ bên ngoài về, sực nhớ ra đã đến lúc anh phải thức dậy rồi. Đoạn ghi âm vừa nãy của em, anh đã nghe lại 2 lần. Lần thứ nhất là nghe nội dung, lần thứ hai là nghe giọng nói của em. Em cứ đợi đấy. Cho anh về nước rồi sẽ tính sổ tấm ảnh này với em sau. Được thôi, em sẵn sàng đón tiếp bất cứ lúc nào. Tiểu Diễn, có chuyện này muốn nói cho em biết. Hứa Thế Trinh, anh đã điều tra ra ông ta rồi. Năm đó ông ta là trợ lý tài chính của cha anh, cũng là nhân vật mấu chốt trong vụ tai nạn của chị gái em. Chuyện của chị em, anh cũng đang điều tra sao? Mê mơ. Trước đây không nói cho em biết, là sợ manh mối bị đứt sẽ khiến em mừng hụt. Thật ra mẹ anh vẫn luôn cảm thấy rất áy náy về chuyện này. Năm đó chị Lục Tình vô tình phát hiện ra Hứa Thế Trinh và các khoản sổ sách đen của mấy cổ đông nước ngoài mới bị bọn họ hãm hại. Tiểu Diễn, chuyện này là nhà họ Thẩm bọn anh nợ Lục Tình, cũng là anh nợ em. Anh nói là sự thật của chuyện này. Sắp tìm ra rồi sao? Mê mơ. Bất kể kẻ đứng sau chuyện này là ai, anh tuyệt đối sẽ không dung thứ. Em đợi anh. Em sẽ tự tay lôi kẻ thù ác năm đó ra ánh sáng. Được, Tiểu Diễn. Chuyện này liên lụy rất nhiều, có lẽ sẽ có nguy hiểm. Em phải chuẩn bị sẵn sàng, em không sợ. Mê mơ, anh sẽ bảo vệ em. Hẹn gặp lại vào ngày kia. Em sẽ đi đón anh. Xe ở bãi đỗ xe, đi thôi. Cà vạt bị lệch rồi kìa. Là em làm lệch đấy. Gầy đi rồi, nhiều việc quá nên không có cảm giác thèm ăn. Nhân lúc bây giờ không có ai, hãy nói rõ chuyện năm đó đi. Mọi ân oán năm đó và cái oan dư luận đều do Chu Sùng Viễn đứng sau thao túng. Ông ta cố ý tạo ra hiểu lầm để bắt nhà họ Thẩm bọn anh gánh nhân che đậy mọi chứng cứ phạm tội của ông ta. Chính là lão ta, Chu Sùng Viễn. Hứa Thế Trinh là chìa khóa duy nhất, nhưng ông ta rất sợ chết, và càng sợ Chu Sùng Viễn hơn. Chúng ta phải để ông ta biết rằng ngoại trừ chúng ta ra, ông ta không còn đường nào để đi nữa. Đèn tầng 3 đang sáng kia. Các người làm thế này là xâm nhập gia cư bất hợp pháp, nghi ngờ làm giả hồ sơ thương mại, chuyển dịch tài sản bất hợp pháp và bao che tội sao kê ngân hàng và đối chiếu chữ ký đều không nói đến việc ngồi tù đến mục xương, thì hoặc là về nước chỉ đích danh Chu Sùng Viễn. Tôi sẽ bảo đảm an toàn cho ông. Chỉ có một mạng này thôi. Hứa Thế Trinh, hãy nghĩ cho kỹ. Các người không hiểu đâu. Chu Sùng Viễn làm việc không bao giờ để lại nhân chứng. Tôi không về nước đâu, chết cũng không về. Triệu Cường đã chết rồi, Chu Sùng Viễn vẫn luôn tìm ông đấy. Nếu ông ra tòa làm chứng, tôi đảm bảo an toàn cho ông. Người có thể bảo vệ ông lúc này chỉ có chúng tôi thôi. Đây là sự lựa chọn duy nhất của ông hiện giờ. Ký vào đây, ông mới có tư cách sống tiếp đến tuần sau. Tuần sau là lễ cắt băng khánh thành bến cảng. Ông sẽ về nước cùng chúng tôi để gặp Chu Sùng Viễn. Ăn nhiều một chút, tối nay sẽ mệt lắm đấy. Đây là đang lo lắng cho tôi sao? Yên tâm đi, tôi gánh vác được. Còn anh thì sao? Vậy thì thử xem nào. Thẩm Ngạn Từ. Nước nóng trong phòng tắm anh đã chuẩn bị sẵn rồi. Tối nay hãy nghỉ ngơi và thư giãn thật tốt nhé. Được, rất sẵn lòng. Yên tâm đi. Tối nay thời gian còn dài lắm. Chuyện bến cảng cậu làm rất tốt. Anh làm gì thế? Bao nhiêu người đang nhìn kìa. Sợ cái gì chứ? Sớm muộn gì tất cả mọi người cũng biết mối quan hệ của chúng ta. Tôi biết ngay mà. Tôi biết ngay hai người họ có gì đó mờ ám rồi. Ánh mắt kia tình từ đến thế kia mà.
Lục Tổng, chúc mừng nhé. Có điều tôi tự hỏi sao gần đây thành tích của tập đoàn Kiêu Hành lại tốt thế? Hóa ra là bám được vào công tử nhà họ Thẩm rồi. Chu Sùng Viễn. Tiểu Diễn, đừng bốc đồng, ông đã hại chết chị tôi. Hôm nay còn dám đến trước mặt tôi giơ ngoài diệu võ. Ông nghĩ ông trốn thoát được sao? Thằng điên này. Chị của mày cũng là một con điên. 3 năm trước, kẻ thật sự cắt đứt dây phanh xe của Lục Tình chính là Chu Sùng Viễn. Tôi chỉ chịu trách nhiệm chuyển khoản chứ không biết là sẽ xảy ra chết. Sau đó Triệu Cường chết một cách tôi rất sợ hãi. Nhưng năm qua luôn phải trốn tránh. Tôi đã mang toàn bộ chứng cứ nộp lại cho Thẩm công tử rồi. Không, Chu Sùng Viễn. Bây giờ nhân chứng ở ngay đây, vật chứng cũng ở ngay đây. Ông còn lời nào để bào chữa nữa không? Vậy thì cùng chết chung đi. Ông dám động vào em ấy? Ai cho ông cái gan đó hả? Sợ không? Không sợ. Lúc nãy khi anh túm cổ áo ông ta, tay anh run lên. Không phải run, là anh hận không thể giết chết ông ta. Từ nay về sau, bất kể là ai dám động vào anh đều sẽ không tha cho kẻ đó. Em biết rồi. Tiểu Diễn, năm đó cha anh đã dùng người sơ suất, khiến chị gái em phải chịu nỗi oan ức lớn như vậy. Khoản nợ này nhà họ Thẩm nợ em. Anh thay mặt nhà họ Thẩm xin lỗi em. Xin lỗi em. Thẩm Ngạn Từ, em không trách anh. Trước đây em hận nhà họ Thẩm, hận các người cao cao tại thượng, hận các người xem mạng người như cỏ rác. Nhưng sau đó em phát hiện ra, người mà em hận nhất thật ra lại chính là bản thân mình. Đó không phải là lỗi của em. Tiểu Diễn, Chu Sùng Viễn đã phải trả giá đắt rồi. Em hận bản thân mình tại sao ngày hôm đó lại bỏ đi trước. Em hận bản thân mình tại sao lại không có năng lực để bảo vệ chị ấy. Chị ấy vì kiếm tiền nuôi em ăn học, đã một mình bôn ba ra nước ngoài làm thuê. Vất vả đến nhường nào, chân tướng đã được làm sáng tỏ rồi. Hung thủ cũng đã bị bắt giữ. Chị gái em ở trên trời có linh thiêng chắc chắn sẽ không trách em đâu. Sau này có anh ở bên cạnh em, dù cho có khó khăn đến mấy, anh cũng sẽ đồng hành. Em không có cách nào để tha thứ cho quá khứ, nhưng vì anh, em sẵn lòng bước tiếp về phía trước, chậm một chút cũng được. Cho nên đừng buông tay em ra nhé. Sẽ không đâu. Có chết cũng không buông. Đi thôi nào. Ba năm trước, vào ngày chị gái em gặp chuyện, anh có nhận được một tin nhắn. Chị ấy vẫn chưa gõ xong hết chữ. Câu cuối cùng chỉ để lại một nửa: chăm sóc tốt cho em trai tôi. Từ em trai đó vẫn chưa kịp gửi đi, nhưng anh luôn biết chị ấy muốn nói điều gì. Lúc đó anh đã không trả lời, cũng không chuyển tiếp nó cho em, bởi vì anh không chắc liệu mình có xứng đáng hay không. Cái chết của chị Lục Tình có liên quan đến nhà họ Thẩm. Khi đó ngày nào em cũng đi theo sau theo dõi anh, theo từ đầu đường đến tận thương hội, bám từ trong nước ra đến ngoài nước. Anh từng nghĩ em tiếp cận anh chỉ là để điều tra chân tướng, chứ không phải vì anh. Anh phát hiện ra em bám đuôi anh từ lúc nào thế? Lần đầu tiên là ở ngay trước cửa quán bar. Em uống say khướt, ghi chặt anh lên tường rồi khóa hai cổ tay anh lại. Sức mạnh lớn đến mức như muốn nuốt chửng lấy anh vậy. Sau đó ở nước ngoài, anh bị một nhóm côn đồ bao vây, đưa hết tiền cho bọn chúng rồi cũng vô ích. Thế rồi em đột nhiên xuất hiện, một mình em hạ gục toàn bộ bọn họ, trên áo khoác dính đầy toàn là máu. Khi ở phòng tạm giam, em đã cởi chiếc áo khoác đó ra rồi ném cho anh, nói anh mặc vào đi kẻo lạnh. Khoảnh khắc đó anh đã thầm nghĩ, rõ ràng em nên hận anh mới phải, vậy mà lại ra tay cứu anh. Em đứng ở ngay cửa phòng tạm giam, đứng ngược chiều ánh sáng. Toàn bộ bóng hình được ánh đèn đường bao phủ bởi một lớp ánh sáng lạnh lẽo. Đó là lần đầu tiên anh cảm thấy trái tim mình như bị thứ gì đó va mạnh vào. Phải mất một thời gian rất lâu sau anh mới hiểu ra, cảm giác đó được gọi là rung động. Đây là nơi lần đầu tiên em xác định được tình cảm của mình, cũng là nơi đầu tiên chúng ta trao nhau nụ hôn. Hôm nay chọn gặp nhau ở nơi này là bởi vì mọi rào cản ngăn cách giữa hai chúng ta đều đã không còn tồn tại nữa rồi. Chuyện của chị gái em, sự thật năm xưa, trở ngại từ phía nhà họ Thẩm, chúng ta đều đã từng bước vượt qua hết thảy. Hôm nay anh chọn nơi này không phải là để tạm biệt quá khứ, mà là để nói cho em biết lý do tại sao anh muốn cùng em bước tiếp đến tương lai. Từ nhỏ đến lớn, điều duy nhất anh được học chính là tính toán rõ ràng mọi thứ. Học trường nào, rèn luyện kỹ năng gì, kết giao với những ai, mỗi một bước đi đều đã được lên kế hoạch sẵn, vừa an toàn, vừa chuẩn xác.
nhưng cũng thật tẻ nhạt biết bao. Cho đến khi anh gặp được em, ông trùm của bến cảng phía đông, kiểu người mà cha anh coi thường nhất. Em theo dõi anh, giám sát anh, ghim cổ tay anh, rồi cắn đứt khuy áo của anh. Mỗi một việc em làm đều nằm ngoài kế hoạch của anh. Thế nhưng anh lại rung động vì em, không hề có logic, không cần sổ ghi nhớ, cũng chẳng có đánh giá rủi ro nào cả. Sự rung động ấy cứ thế tự nhiên diễn ra, giống như 10 phát súng một đường đạn định sẵn, chắc chắn không thể quay đầu. Em từ nhỏ đã nương tựa vào chị gái để sống. Sau khi chị ấy ra đi, một mình em đã chống chọi bước tiếp cho đến trường có hơn 2.000 anh em nương nhờ em để mưu sinh. Vùng trời này do một tay em gây dựng nên, không một ai có thể lay chuyển được. Mọi thành công có được đều không thể lấp đầy một căn phòng khách trống trải. Không một thành tựu nào có thể thay thế được tình yêu thương. Lục Kiều Diễn, em trên đời này đã không còn người thân nào nữa rồi. Anh muốn trở thành người nhà của em, không phải là để thay thế vị trí của chị gái em, bởi vì không ai có thể thay thế được chị ấy cả. Nhưng sau này mỗi sáng chúng ta có thể cùng nhau chiên trứng. Lúc ngủ bên cạnh em sẽ có thêm một người ôm ấp. Khi em bị thương sẽ có người xót xa. Những chiếc áo sơ mi trong tủ đồ của em chúng ta có thể thay nhau mặc. Anh và em, chúng ta không phải là một bản hợp đồng, không phải là một cuộc hôn nhân thương mại, càng không phải là bất kỳ thỏa thuận nào có thể rút lại, mà là kể từ 3 năm trước. Vào cái ngày chị gái chỉ cho em thấy anh ở trên lễ đài, em đã rung động mất rồi. Anh đứng trên sân khấu với mái tóc trắng và đôi mắt xanh lam. Em ở dưới hàng ghế khán giả, băng qua biển người mà nhìn anh. Khi ấy em chưa biết cảm giác đó gọi là rung động, chỉ biết rằng người đàn ông này em cả đời cũng không thể nào quên được. Sau đó chị gái em gặp chuyện, em không dám thừa nhận tình cảm của chính mình. Chị ấy đã ra đi rồi, sao em lại có thể rung động với người của nhà họ Thẩm chứ? Suốt những năm qua, sự áy náy cùng tình yêu và lòng hận thù cứ giằng xé trong lòng em. Em không hề nắm chắc và cũng chưa bao giờ dám nghĩ mình có thể ở bên cạnh anh. Anh nói em là biến số duy nhất không thể tính toán trước được trong cuộc đời anh. Anh cũng vậy. Anh là người mà em đã dành 3 năm trời để cố gắng hận thù, nhưng lại không thể kiềm chế được mà đem lòng yêu thương sâu đậm. Sau này, vị trí bắn số 3 ở trường bắn là anh, nhà là anh, và mọi tọa độ của em đều là anh. Anh hỏi em có đồng ý trở thành người nhà của anh hay không? Em đồng ý, từ 3 năm trước đã luôn đồng ý rồi. Sau này mỗi lần cãi nhau, ai là người phải cúi đầu trước đây? Thế thì cả đời này anh cũng không thắng nổi đâu. Thế sao? Vậy thì chúng ta cứ từ từ dây dưa với nhau đi. Em sẽ cùng anh đi đến cùng. Tối qua quậy đến muộn như thế, em không buồn ngủ à? Có buồn ngủ chứ. Nhưng hãy cứ nghĩ đến việc sắp được đi hưởng tuần trăng mật cùng anh là em lại thấy tinh thần phấn chấn hẳn lên đúng không? Thế sao nhịp tim của Lục Tổng lại đập nhanh thế này? Thẩm Ngạn Tử, đừng có trêu chọc em ở trên xe đấy. Anh đã làm gì đâu nào? Là do tự bản thân em định lực không đủ thôi. Hôm nay ngoan ngoãn thế này là cố ý quyến rũ anh đúng không? Sao ngày nào anh cũng chỉ toàn ôm mấy ý nghĩ xấu xa để hành hạ em thế? Lục Kiều Diễn, em có biết không? Khi em nhìn anh bằng ánh mắt như thế này, anh sẽ muốn khóa chặt em trực tiếp ở ngay trên chiếc máy bay này luôn, chẳng đi đâu nữa cả. Được thôi. Vậy thì khỏi cần đến núi Tuyết Ép nữa. Cứ ở ngay đây đi. Anh đúng là điên thật rồi. Hai ta như nhau cả thôi. Há miệng ra nào. Cũng được, nhưng vẫn không ngọt ngào bằng lúc nãy. Ăn xong viên này rồi đi ngủ nhé. Vẫn còn tận 3 tiếng nữa mới đến Suzik. Nếu em còn dám trêu chọc anh nữa thì sao nào? Còn dám trêu anh nữa, khi đến ép, anh sẽ khiến em phải khóc lóc mà gọi tên anh đấy. Vậy thì thử xem sao nhé. Từ chân núi lên đến đỉnh núi mất khoảng 20 phút. Ở giữa có một đoạn lơ lửng trên không. Dưới chân chính là vực thung lũng sâu thẳm. Em đang nghĩ gì thế? Đang nghĩ về chuyện bến cảng, hay là đang nghĩ làm sao để xuống dưới một cách an toàn đây? Hệ thống giảm sóc của carbon cáp treo này không được tốt lắm, mạnh thật đấy. Ai đó bình thường ngay cả khi họng súng chia sát vào trán cũng không thèm chớp mắt lấy một cái. Sao vừa mới lơ lửng trên không trung đã biến thành khúc gỗ thế này rồi? Em mới không sợ nhé. Cáp treo đến trạm rồi kìa.
Trông có giống hệt dáng vẻ cả người em căng cứng ở trên các treo lúc nãy, lúc nào cũng trong trạng thái chuẩn bị sẵn sàng chiến đấu. Quả thực giống hệt như một chú tuần lộc nhỏ đang xù lông vậy. Sao anh lại có thể ví von em như thế chứ? Thẩm Ngạn Từ. Em tiêu đời rồi. Muốn ăn thì hứa với em một điều kiện, em sẽ cho anh ngay. Sau này mỗi lần thức khuya đều phải báo cáo trước với em. Hạt dẻ anh ăn rồi. Còn điều kiện thì để sau đi nhé. Em còn nhớ không? Lần trước chú ba có nuôi một chú mèo đen. Nó nhảy tót lên bàn làm việc của em thì vừa nói đừng có làm bẩn tài liệu, nhưng tay thì lại vừa rót sữa cho nó uống. Em nhớ chứ? Lúc ấy anh cứ đứng một bên cười thầm suốt mà. Sau này mỗi năm chúng ta lại đến đây một lần nhé. Ngắm tuyết rơi. Được. Một năm đi 2 lần cũng được luôn. Chốt kèo rồi nhé.